Xin chào mọi người, hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách làm một món tráng miệng không chỉ ngon, bổ dưỡng mà còn có màu sắc cực kỳ bắt mắt. Đó chính là món sữa chua vị thanh long đỏ. Thông thường chúng ta hay ăn sữa chua trắng truyền thống đúng không ạ? Nhưng hôm nay chỉ cần biến tấu một chút với một quả thanh long đỏ, chúng ta sẽ có ngay những hũ sữa chua mang sắc hồng tím hoa 10 giờ, siêu đẹp, dẻo mịn và thơm nhẹ vị trái cây. Cách làm vô cùng đơn giản, hãy cùng tôi vào bếp ngay nhé. Đầu tiên, các bạn cần chuẩn bị cho tôi một quả thanh long ruột đỏ chín đều, một chiếc rây lọc, một tô sứ và một cái nồi inox. Quả thanh long chúng ta đem lột vỏ. Tiếp theo, bạn cho toàn bộ thanh long vào rây và dùng muôi dầm thật nhuyễn. Bạn cũng có thể dùng tay sạch bóp nhuyễn để thanh long tiết ra hết phần nước cốt màu hồng đẹp mắt. Bạn cho thêm 2 đến 3 thìa đường khuấy đều. Chúng ta bắt nồi lên bếp, bật lửa thật nhỏ và sên đều tay trong khoảng 3 đến 5 phút. Việc đun sôi nhẹ này giúp cô đặt lượng nước tự nhiên có trong quả thanh long thành một hỗn hợp siro hồng tím sánh quyện. Cách làm này vô cùng quan trọng vì nó giúp loại bỏ bớt nước, đảm bảo sữa chua không bị loãng hay tách nước. Khi siro đã sệt lại, bạn tắt bếp và để cho thật nguội, rồi cất vào lọ thủy tinh. Siro thanh long bảo quản tủ lạnh dùng được trong vòng 2 tuần nhé các bạn. Ngay sau đây, chúng ta hãy cùng bắt tay vào thực hiện nhé. Trước tiên, bạn chuẩn bị 4 hộp sữa đặc ông thọ hoặc 1, 2, 3 lon tùy vào lượng ăn của bạn. Một hộp sữa chua cái, cứ 1 lon sữa đặc bạn thêm 1,5 lon nước lọc nhé. Xong xuôi, khuấy đều. Bạn bật bếp đun nóng sữa ở lửa vừa đun vừa khuấy đều, tránh bị cháy đáy nồi làm hỏng sữa. Bạn đun sữa nóng tầm 65 đến 70 độ, nghĩa là khi thử bạn thấy nóng tay là được. Nhớ là phải nóng tay nhé, chứ ấm là sữa chua không lên men được. Đậy kín nắp nồi, lấy một chiếc chăn dày phủ lên, ủ kín 6 đến 8 tiếng là xong. Tốt nhất là ủ 8 tiếng trở lên để sữa chua đạt độ mịn, dẻo và đặc. Bây giờ chúng ta thử sữa chua nhé. Như thế này là mẻ sữa chua đã đông đặc, đạt chất lượng rồi nha. Bây giờ chúng ta đến công đoạn đóng sữa chua vào gói nhé. Bạn cũng có thể đông vào hộp, bỏ vào ngăn mát ăn dần. Ở đây mình đông vào gói để ngăn đông ăn lâu dài. Bạn có thể mix thêm siro. Ở đây mình mix thêm chanh dây và thanh long tạo vị đa dạng. Chúc các bạn thành công nha!